Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món mực chiên nước mắm vô cùng bắt cơm để đổi vị cho bữa ăn gia đình nha. Mực dai ngon hấp dẫn, thấm sốt nước mắm, mặn ngọt thơm lừng. Rất ngon nhưng lại dễ mà còn nhanh nữa. Nào chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những đồ dùng nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình sẽ sơ chế qua các nguyên liệu. Gừng thì mình dùng một củ nhỏ cắt thành miếng nhỏ để lát nữa mình trụng mực ha. Tỏi thì mình sử dụng 3 tép đập dập và băm nhuyễn. Hành tím này mình cũng băm nhuyễn luôn ha. Hành lá thì mình cắt nhỏ để lát mình trang trí cho thơm ha. Ớt thì mình cắt lát ra. Bạn nào không ăn cay được thì mình bỏ qua ớt nha. Mực trứng có thành phần trứng ở bên trong rất là giòn và béo. Mực này mình đã rửa sạch và lấy túi mực ra rồi. Ở Việt Nam thì các bạn mua được mực tươi sẽ ngon giòn hơn đó các bạn. Bây giờ mình sẽ trụng sơ mực. Cho nước vào nồi nè. Cho thêm gừng và một muỗng canh rượu trắng. Chuẩn bị một tô nước lạnh. Đun sôi nước rồi mình cho mực vào trụng sơ cho mực săn lại. Trụng với gừng và rượu sẽ giúp đánh bay mùi tanh của mực rất là hiệu quả. Trụng sơ rồi mình vớt ra liền ha. Cho mực ngay vào tô nước lạnh đã chuẩn bị. Sau đó thì mình vớt ra cho ráo nước. Tiếp theo thì mình đi chiên sơ mực. Mình cho một muỗng cà phê bột bắp vào để khi chiên không bị văng dầu ha. Mực được trụng cũng đã chín sơ rồi. Mình chỉ chiên cho nhanh, mực chuyển màu hơi vàng là được ha. Chiên như thế này là được rồi nè các bạn. Cho mực ra đĩa nè. Mình đi pha sốt nước mắm. Cho vào đây 2 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng canh tương ớt, 6 muỗng canh nước. Khuấy đều cho tan hết gia vị. Bây giờ mình đi rim mực nha. Đầu tiên thì mình cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Đợi dầu nóng thì mình cho tỏi và hành tím vào phi thơm. Khi hành đã dậy mùi thơm thì mình cho mực vào. Đảo đều để mực áo đều hành tỏi ha. Sau đó các bạn giảm lửa. Đổ hỗn hợp sốt nước mắm vừa pha vào chảo. Hạ lửa nhỏ, rim và trở đều cho mực thấm sốt nước mắm ha. Đến khi nước sốt sánh lại như thế này là được. Wow, sốt nước mắm dậy mùi thơm quá các bạn ơi. Nghe là đói bụng cồn cào luôn đó. Mực lên màu đẹp nữa nè. Mình cùng trang trí ra đĩa và dùng cơm thôi. Món mực thấm vị, có vị mặn ngọt hài hòa. Mùi thơm của món chiên nước mắm vô cùng hấp dẫn và bắt cơm luôn. Mấy đứa nhỏ nhà mình mê món này lắm. Lần nào làm món này cũng hết sạch nồi cơm luôn đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món mực sữa chiên nước mắm này nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm vào đăng ký và bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình.
Các bạn cũng có thể truy cập vào website cobaBinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.